Thưa quý vị, có lẽ là đúng giây phút này thì những giây phút bù giờ, đêm cũng đã chuyển dần về khuya, nhưng tình cảm của tất cả quý vị chúng ta rất dạt dào. Và hơn thế nữa thì hôm nay anh chị em nghệ sĩ có mặt tại nơi đây, và đặc biệt là đến với nhạc công Đình Tuế, đến với chủ lo máy Trạng Trà Trà của Vĩnh Hoa, và đến với chú rể của Đình Lân gia đình. Ngoài lời cảm ơn chân thành tới tất cả quý vị, và cho tôi mặc dù thì hát cũng không hay lắm, nhưng xin được mạo muội gửi tới quý vị là chúng ta có một sáng tác nhạc lời Việt, ca khúc có tựa đề Đôi Bờ. Đêm dài qua rơi cơn mưa, đừng chờ em tới, cây cỏ hoa như nói nên lời, em hạnh phúc nhất đời, bởi mình em chỉ biết yêu anh với tình yêu thiết tha. Một dòng sông, sông nước long lanh, đôi bờ đâu cách xa. Một dòng sông.